Xin chào khán giả của Vietcetera đến với chương trình Việt Nam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Chúng ta rất vinh hạnh có sự tham dự của anh Minh Bùi, hay còn được biết tới là Minh Beta, là CEO và founder của Beta Group. Và Beta Group thì được biết tới với chuỗi chiếu phim trung cấp có tên là Beta Cinemas. Và gần đây thì Beta Cinema cũng mới gọi được vốn trong 2020 với số vốn khoảng 8 triệu. Và hiện đang có khoảng 60 rạp chiếu phim trên toàn quốc, đúng không ạ? Ngoài em không làm gì đến 60, 15 cụm rạp nhưng mà 60 phòng chiếu. Ok. Dạ, 60 phòng chiếu phim trên toàn quốc. Và Beta cũng được định giá khoảng 1.000 tỷ đồng bởi các cái quỹ đầu tư rất là uy tín. Ngoài ra thì cá nhân Ruby cũng biết tới anh Minh, vai trò cũng là một nghệ sĩ, rất là yêu thích cái bài hát Việt Nam ơi của anh Minh trong giai đoạn Covid có bùng lên trong năm ngoái 2020. Anh Minh cũng đã vừa là ca sĩ này, vừa là nhạc sĩ, vừa là nhà làm phim, có rất nhiều những lĩnh vực hoạt động về nghệ thuật khác nhau. Tuy nhiên trong câu chuyện của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào câu chuyện của anh Minh là một doanh nhân, nhà đổi mới, hay là còn gọi là serial entrepreneur, là một doanh nhân khởi nghiệp thường xuyên và liên tục. Thì chúng ta sẽ cùng khám phá câu chuyện của anh Minh xoay quanh 3 cái lĩnh vực kinh doanh mà chắc là bản thân Ruby hứng thú nhất để hỏi và tò mò về. Thì câu chuyện đầu tiên chắc là Ruby cũng xin phép được hỏi anh Minh về câu chuyện của Beta Cinemas. Vâng, xin chào Ruby và xin chào khán giả của Vietcetera. Rất là vui có mặt trong ngày hôm nay để chia sẻ về câu chuyện khởi nghiệp của mình. Thì cái chuỗi Beta Cinemas là một chuỗi rạp chiếu phim ở phân khúc trung cấp mà mình đã lựa chọn để khởi nghiệp khi mà quay về Việt Nam sau một thời gian học chương trình thạc sĩ MBA tại Đại học Harvard, Mỹ. Thì cái địa điểm đầu tiên của mình mở là ở một tỉnh rất là random, là tỉnh Thái Nguyên. Và đó là một cái địa điểm mà mình chọn để có thể test cái mô hình rạp chiếu phim ở phân khúc trung cấp. Thì sau một thời gian thì chuỗi rạp chiếu phim của mình đã được thị trường đón nhận khá là tốt, và mình gọi được vốn đầu tư từ một số quỹ đầu tư uy tín ở nước ngoài. Vì hiện giờ thì chuỗi rạp chiếu phim của mình đã có 15 địa điểm trên toàn quốc và vẫn tiếp tục mở rộng. Thì trong thời điểm 2014 khi mà anh mở ra rạp Beta thì lúc đấy mình có nghĩ là thị trường hầu như là những cái người tay chơi lớn nhất thị trường là những cụm rạp mà họ tập trung vào đối tượng cao cấp, đúng không ạ? Thì điều gì khiến cho anh đưa ra quyết định là mình sẽ tập trung vào đối tượng sinh viên và đối tượng trung cấp? Thực ra thì nó đến từ nghiên cứu thị trường cũng như là cái cảm quan của mình khi mà tiếp xúc với người tiêu dùng thôi. Mình là một người Việt Nam và mình luôn có những cái mối quan hệ với những người xung quanh, và mình hiểu cái cuộc sống của mọi người thế nào, mình hiểu họ có nhu cầu gì, thu nhập ra sao. Và mình thấy là một số những cái chuỗi rạp chiếu phim tại thời điểm đó thì được mang từ nước ngoài sang, cho nên là cái cách họ làm khá là cao cấp và cái mức chi phí nó cũng khá là cao so với đại đa số người dân Việt Nam. Thì mình nghiên cứu thị trường rất là kỹ về chi phí, về mức giá và so sánh với các cái nước lân cận nữa, thì mình thấy là đấy là một cái cơ hội vô cùng tiềm năng để đánh vào cái phân khúc trung cấp. Và có một khán giả ở trên LinkedIn vừa mới gửi cho anh một câu hỏi. Thì bạn ấy tên là Thắng Dương. Bạn có nói là mô hình kinh doanh của Beta là mô hình franchise, tức là nhượng quyền kinh doanh thì rất là impressive, tức là rất là ấn tượng. Tuy nhiên thì bạn ấy rất là tò mò về những cái rủi ro trong việc hợp tác với mô hình kinh doanh này là gì ạ? Nói về mô hình nhượng quyền thương hiệu franchise thì cũng là một cái hình thức hợp tác kinh doanh gần đây Beta mới bắt đầu triển khai thôi. Từ trước đến giờ thì đa số những cái rạp chiếu phim của Beta đều là do công ty mình tự bỏ vốn ra đầu tư. Thế nhưng mà gần đây thì mình nhận thấy một cái nhu cầu trên thị trường là có rất nhiều các cái chủ đầu tư bất động sản hoặc là những cái người doanh chủ ở địa phương. Họ có một cái số vốn nhất định và họ muốn đầu tư vào lĩnh vực rạp chiếu phim, nhưng mà họ thiếu cái kỹ năng hay là cái kiến thức về ngành để họ có thể làm được ở cái quy mô cần phải làm để có thể thành công được trong ngành. Thì đó là một cái cơ hội vô cùng tiềm năng và có lẽ là khá là unique ấy, khá là riêng ở Việt Nam mới có những cái nhu cầu đó nhiều. Tại vì ở những cái nước khác thì đa số doanh nghiệp đều là do những cái tập đoàn lớn, cho nên là những cái nhu cầu về vốn hay là cái cách thức vận hành nó không giống ở Việt Nam. Thì từ cái nhu cầu thực tế đó, bên mình đã nghiên cứu và đưa ra cái mô hình nhượng quyền thương hiệu franchising. Có lẽ là trên thế giới rất là hiếm có cái mô hình này. Thì cái rủi ro chỉ đơn giản là làm sao để chúng ta có thể lựa chọn được những cái người đối tác tin cậy, uy tín, và họ theo đúng những cái thỏa thuận mà chúng ta sẽ làm với họ. Nhưng có một cái lợi thế của ngành là cái nội dung ấy không dễ để mọi người có thể
gọi là phá cái hợp đồng để có thể giống như kiểu là khi mà chúng ta nhượng cái thương hiệu một cái mô hình ẩm thực chẳng hạn thì rất là dễ để cho họ có thể tự đi lo tìm nguyên vật liệu, họ về họ tự làm và họ bỏ qua những cái hợp đồng về nhập nguyên vật liệu với chúng ta. Thế nhưng mà với ngành phim thì nó khó, tại vì là một cái bộ phim được phát hành nó đều phải qua những cái yêu cầu về kỹ thuật nhất định và rất là khó để cho họ có thể phá được cái hợp đồng đó. Thì đấy là một cái mà chúng ta có thể kiểm soát để đảm bảo là cái hợp tác nó được xảy ra trôi chảy và thuận lợi. Và vẫn là câu hỏi của bạn Thắng Dương, thì Thắng có hỏi là thực ra thì cái mô hình rạp chiếu phim với giá cả hợp lý ở khu trung cấp cũng đã có những người khác đã thử rồi và đã thất bại rồi, thì điều gì khiến cho Beta khác biệt và điều gì khiến cho Beta vẫn tồn tại và vẫn phát triển rất là tốt ạ? Mình nghĩ là vì một số nhà đầu tư khi họ đầu tư vào cái mô hình rạp chiếu phim trung cấp thì họ không có một cái bài tính đủ dài hạn, có nghĩa là cái vấn đề về scale rất quan trọng. Mình phải nhanh chóng xây dựng được một cái network nhiều địa điểm, thì từ đó mình mới có được một cái thế mạnh trong những cái công việc liên quan đến việc là nhập phim về chiếu này, hay là mua những cái nguồn nguyên vật liệu liên quan đến việc xây dựng và vận hành cái rạp phim. Thì cái câu chuyện về scale là rất là quan trọng. Thì từ câu chuyện về scale nó liên quan đến những câu chuyện về branding, về thương hiệu, rồi về tổ chức vận hành. Tất cả mọi thứ nó phải ở một cái quy mô và một cái bài bản nhất định, chứ nếu không thì sẽ rất là khó để cạnh tranh trong một thị trường liên tục vận động phát triển như thế này. Mình nghĩ không phải chỉ mình ngành rạp phim đâu, mà ngành nào cũng vậy. Một cái bài toán kinh doanh nó liên tục yêu cầu chúng ta phải làm ở một cái quy mô, cũng như là liên tục phải phát triển và có những cái innovation, những cái sáng tạo đổi mới liên tục. Ví dụ như gần đây thì Beta mới launch một cái rạp chiếu phim ở Gò Vấp trên đường Quang Trung. Thì cái thiết kế của nó là một cái thiết kế vô cùng khác và mới lạ so với những cái rạp trước đây mà Beta đã làm. Và cái rạp đó được khán giả đón nhận rất là nồng nhiệt, tại vì nó là cái rạp mà được tối ưu cho Instagram. Một cái thế hệ khách hàng mới bây giờ họ rất quan tâm đến cái việc là cái thiết kế, cái design, rồi cái trải nghiệm ở rạp chiếu phim nó khác với những cái rạp phim mà họ đã từng đi qua. Thì đấy là những cái mà chúng tôi liên tục phải làm và đổi mới mình, cộng với cái việc là mình làm ở một cái scale nhất định, với sự hỗ trợ từ quỹ đầu tư, rồi một cái mạng lưới nhân sự chúng ta có thể xây dựng được qua nhiều năm, bồi dưỡng cho họ để họ có những cái kỹ năng và những cái sự gắn bó với doanh nghiệp để họ đam mê và cống hiến. Thì từ đó nó tạo ra những cái giá trị cho doanh nghiệp của mình và nó cứ đẩy dần cái sức mạnh của chúng mình lên. Vậy thì thực ra là năm 2020 cũng một năm chắc là đối với ngành chiếu phim là một trong những năm vất vả khó khăn nhất. Rất chua. Thì xin phép hỏi anh Minh một chút là thế với Beta Cinema thì anh đã làm gì để đối diện với những khó khăn đó? Thực ra khi mà Covid nó bắt đầu xảy ra vào đầu năm 2020 ấy, thì có thể nói là mình rất là sợ đấy. Rất là hoang mang và lo sợ cho cái tương lai của doanh nghiệp của mình. Tại vì thời điểm đó mình không biết là Covid nó sẽ như thế nào. Có lẽ là đấy là cái tâm trạng chung của tất cả chúng ta thôi. Nhưng mà đặc biệt là với một cái ngành có thể nói là rất là nhiều rủi ro trước một cái việc như là Covid ấy. Rạp chiếu phim mà tụ tập đông người, đúng không ạ? Thì rất là lo và không biết là tương lai nó sẽ ra làm sao. Thì mình cũng làm tất cả mọi thứ mình có thể làm trong cái thời điểm đấy để có thể đảm bảo được cái sự sống còn của doanh nghiệp. Ví dụ như là tiết giảm một số chi phí, đàm phán với các đối tác để mình có thể cùng nhau vượt qua cái cơn đại dịch đấy. Và có một cái việc cũng khá là may là trước khi mà xảy ra Covid thì bên mình đã đàm phán với một quỹ đầu tư Nhật là Daiwa PI để họ đầu tư vào doanh nghiệp của mình. Thì vừa mới ký xong hợp đồng thì Covid xảy ra. Thì thực sự là rất là căng thẳng, đúng là không hiểu sao, có lẽ là cái ngành này nó nhiều drama, cho nên cái việc gì nó cũng nhiều drama. Ký xong hợp đồng một cái là Covid xảy ra, và lúc đấy bên mình cũng cứ nghĩ là chắc là họ sẽ không có theo cái deal nữa đó. Tại vì Covid xảy ra thì tương lai không biết thế nào, rồi tình hình kinh doanh chắc chắn là sẽ tệ đi. Nhưng mà rất là may là mình cũng khéo léo động viên họ và dùng nhiều cách khác nhau để thuyết phục họ tin tưởng vào cái tương lai của ngành, cũng như là thấy được những cái cơ hội mà sau Covid nó sẽ xảy ra cho thị trường, và cái tương lai dài hạn, trung hạn của ngành vẫn còn rất nhiều tiềm năng. Cộng với cái việc là đối tác Nhật thì họ cũng rất là uy tín, thì họ đã ký rồi thì họ vẫn tiếp tục theo những cái thỏa thuận họ đã làm, và mọi thứ vẫn được xảy ra theo những gì đã thống nhất. Thì đấy là một cái thực sự có thể nói là nó giúp doanh nghiệp trải qua được cái khó khăn này. Và đến giờ thì cái bên Beta Cinema vẫn đủ tiềm lực tài chính để có thể trải qua được đại dịch một cách gọi là nhẹ nhàng, an toàn. Đương nhiên là sẽ có những cái gọi là
chi phí mà mình sẽ phải chịu trong cái thời gian mà phải đóng rạp này, hay là mình không tiếp tục mở rộng được quá nhiều như trước. Nhưng mà dù sao thì sống được và vẫn có một cái gọi là một cái nguồn tài chính ổn định, đấy đã là một cái điều may mắn hơn rất là nhiều những doanh nghiệp khác rồi. Thế thì vẫn sống an toàn thì là một cái thành công trong giai đoạn này đối với một cái ngành kinh doanh như là rạp chiếu phim, đúng không ạ? Và ban nãy anh Minh còn nói tới là đối tác bên Nhật họ vẫn nhìn thấy bức tranh dài hạn, trung hạn và dài hạn của ngành chiếu phim, và đặc biệt là với của Beta. Thì bức tranh đấy là gì ạ? Cụ thể anh có thể chia sẻ nhiều hơn là cái tiềm năng của thị trường rạp chiếu phim sẽ như thế nào được không? Nếu mà nói về cái số lượng người đi xem phim ở Việt Nam trên dân số, đó có nghĩa là cái số vé bán ra trên đầu người một năm ở Việt Nam thì vẫn còn rất là thấp so với khu vực và so với cái mức chung trên thế giới. Thì đấy là một cái khoảng vẫn còn khá là rộng để cho ngành rạp chiếu phim phát triển được. Thế nhưng mà không có nghĩa là chúng ta có thể phát triển tràn lan, mà phải tính toán khá là kỹ về việc là chúng ta đầu tư như thế nào, đầu tư ở đâu, cái mô hình nó nên như thế nào, vào cái mức chi phí đầu tư cũng như là cái giá vé nó cần ở cái mức nào. Thì đấy là một cái có thể nói là cái kinh nghiệm mà Beta đã phát triển được trong thời gian vừa rồi, và mình khá là tự tin với những cái điểm tiếp theo mà Beta sẽ mở ra. Cái con số đấy nó cho chúng ta thấy là cái nhu cầu được đi xem phim này, được giải trí, và nó là socialize ấy, có nghĩa là những cái nhu cầu được giao lưu, gặp gỡ bạn bè, đi hẹn hò người yêu. Những cái trải nghiệm đó nó là những cái trải nghiệm mà mọi người vẫn còn rất là nhiều, và nếu mà biết cách khai thác đúng và đánh đúng vào cái nhu cầu ấy, thì vẫn còn khá là nhiều khoảng để chúng ta tiếp tục phát triển cái ngành. Do đó là cái số liệu nó show chúng ta cái việc đó, và chúng ta cũng có thể thấy trong những cái ngày này, khi mà sau một cái quãng thời gian mà mọi người phải giãn cách xã hội ấy, không được đi xem phim, Tết tất cả các rạp ở Sài Gòn đóng, cho nên là các cái phim lớn cũng ngừng hoãn chiếu. Thì vài ngày tới các cái phim lớn sẽ ra rạp và mọi người có thể thấy được cái early booking, có nghĩa là những cái suất chiếu sớm mà được mọi người mua vé trước ấy, nó đã rất là cao rồi. Thì cái điều đó cho thấy một cái nhu cầu vô cùng lớn và nó luôn ở đó, chỉ là chúng ta khai thác nó như thế nào thôi. Vậy thì cho em xin phép hỏi thêm một câu hỏi nữa về Beta, đó là sau khi mà chúng ta quay trở lại với cuộc sống bình thường, anh kỳ vọng là khi nào chúng ta sẽ quay trở lại với cuộc sống bình thường ạ? Rất là khó nói, tại vì bây giờ thì Covid cũng chưa hết hẳn, nó vẫn như một cái bóng ma, nó cứ u ám đâu đó, và vaccine thì đang được nhà nước triển khai khá là nhanh. Thế nhưng mà cũng không biết bao giờ thì sẽ được tiêm hết, do đó là khá là khó để có một cái phán đoán chính xác. Nhưng mà theo cảm quan của anh ấy, thì chắc là đến cuối năm nay mọi thứ sẽ quay trở về cái guồng tương đối ổn định, và hy vọng là trong năm thì chúng ta sẽ không gặp những cái biến cố lớn để cho dịch nó xảy ra quá nặng nề. Thì ngành của mình cũng như là những cái mô hình kinh doanh khác hy vọng là vẫn có thể sống được tốt trong năm nay. Vậy thì xin được hỏi anh Minh là kế hoạch của Beta Cinema khi nhu cầu coi phim nó quay trở lại, thực ra là nhu cầu nó như anh nói ban nãy là nó có sẵn, mà khi mà mọi người được thoải mái đi coi phim quay trở lại thì kế hoạch của Beta sẽ là gì? Bởi vì em tưởng tượng nó giống như là nhu cầu nó đang bị chặn lại, và khi mà nó không còn cái sự chặn nó nữa thì nó sẽ bùng nổ, đúng không? Nó sẽ gọi là bung lụa. Đấy, thì kế hoạch của Beta là gì ạ? Sẵn sàng cho cái việc đó. Tất cả những cái rạp phim của Beta hiện giờ vẫn giữ vững cái tinh thần là khi mà nhu cầu quay trở lại thì sẵn sàng để phục vụ khách hàng. Và đồng thời thì bên mình vẫn tiếp tục mở rộng những cái địa điểm kinh doanh mới, vẫn phát triển dự án, vẫn tìm thêm các cái đối tác nhượng quyền. Công ty cũng tự đầu tư một số địa điểm, và các cái đối tác nhượng quyền hiện giờ cũng đang trong giai đoạn thảo luận rồi thiết kế. Bên mình cũng đã ký được một vài cái hợp đồng nhượng quyền sắp triển khai trong thời gian tới rồi. Câu hỏi cuối cùng cho lĩnh vực về cinema. Anh định nghĩa innovation là sự đổi mới trong lĩnh vực về kinh doanh rạp chiếu phim thì nó gồm những yếu tố nào ạ? Mình nghĩ là với một cái ngành có thể nói là khá là truyền thống như là cinema thì cái room for innovation nó không quá nhiều. Thế nhưng mà với một cái thị trường đặc thù như Việt Nam thì nó cũng có những cái cách khác nhau để chúng ta có thể innovate. Ví dụ như là cái cách chúng ta thiết kế cái trải nghiệm của khách hàng khi đến một cái rạp chiếu phim, có thể nó là cái cách chúng ta design cái không gian, hay là những cái điểm chạm nhỏ nhỏ trong quá trình khách hàng đến với chúng ta,
hoặc là một cái cách chúng ta innovate mô hình kinh doanh, như là giống như nãy mình có chia sẻ với mô hình nhượng quyền thương hiệu. Thì nhượng quyền thương hiệu rạp phim nó là một cái khái niệm khá là lạ lùng trên thế giới, và Beta đang làm cái đó và đã làm được thành công rồi và sẽ tiếp tục làm cái đó. Thì đối với mình đấy cũng là một hình thức về innovation. Có lẽ là mình nghĩ là innovation thì nó phải phục vụ cái hiệu quả công việc. Thì trong mọi việc mình làm, mình đều đặt cái yêu cầu là làm thế nào để mình có thể đạt được kết quả. Thì tự nhiên khi mà mình đặt cái yêu cầu là đạt được kết quả nó cao á, thì tự nhiên innovation nó sẽ đến. Mà đến lúc mình làm xong mình nhìn lại mình mới thấy nó là innovation. Và khi mà anh Minh nói tới là Beta Group và anh Minh nói riêng làm những công việc, làm với công việc kinh doanh này, thì anh làm một mô hình mà trên thế giới gần như là không có, đúng không ạ? Ít nhất là mình chưa biết tới. Thì cái sang câu chuyện thứ hai của anh Minh là một cái lĩnh vực kinh doanh mới anh Minh cũng vừa mới launch, đó là A+. Thì có vẻ như cũng là một mô hình kinh doanh mà trên thế giới chưa có. Ít nhất là từ góc nhìn của em, khi mà em tìm hiểu thêm về lĩnh vực này, em chưa thấy có một mô hình tương tự như vậy. Đúng rồi. Thì anh Minh có thể chia sẻ thêm khi mà chúng ta nói đến câu chuyện của A+ là gì và tại sao nó ra đời được không ạ? Nếu mà nói về mô hình A+ thì cái gần nhất mọi người có thể so sánh ấy, nó là các cái mô hình co-living. Ở trên thế giới thì cũng đã có khá là nhiều những cái mô hình co-living, những cái khu nhà ở mà mọi người sẽ share các cái không gian chung với nhau. Thế nhưng mà khi mà mình nghiên cứu để làm cái mô hình A+ á, thì mình cố gắng không tham khảo những cái mô hình trên thế giới đã có đâu, mà mình đi từ cái nhu cầu thực tế của khách hàng của mình trước. Thì câu chuyện nó cũng xuất phát từ cái việc là mình cũng đã là du học sinh, mình đi học ở Úc, mình học ở Mỹ, mình ở những cái không gian mà họ xây dựng nên cho học sinh, sinh viên ở. Mình học được những cái hay đấy. Và đến lúc mình về Việt Nam thì giống như mình nói là mình là một cái người cũng khá là gần gũi với những cái bạn trẻ Việt. Thì mình hiểu được cái nhu cầu, cái mong muốn của mọi người. Thì khi mà tìm hiểu một cái mô hình kinh doanh mới đó, thì cái nhu cầu về nhà ở nó đến với mình một cách rất là tự nhiên. Tại vì là có quá nhiều bạn trẻ gọi là than phiền về cái việc đấy, hoặc là những cái bạn nhân viên của mình ấy, khi mà họ đến một thành phố lớn mới, họ phải đi tìm nhà, và mình cảm thấy các bạn rất là vất vả để tìm cho mình một cái chỗ ở nó hợp lý, thoải mái và đạt được nhiều cái tiêu chí khác nhau. Cái quãng thời gian này nó quá lâu và các bạn ấy rất là struggle với việc là làm thế nào để có thể tìm được một cái chỗ hợp lý cho mình. Nhiều khi là đạt được cái tiêu chí này thì lại gặp phải ông bà chủ nhà không ra gì, hay là những cái câu chuyện rất là lằng nhằng, phức tạp. Những người ở chung với mình là ai? Thì từ đó mình mới nảy sinh ra một cái ý tưởng kinh doanh về mô hình A+. Nó là một cái mô hình căn hộ dịch vụ giá hợp lý cho người trẻ. Giá hợp lý cụ thể là như thế nào ạ? Một căn hộ gọi là cái core model, cái mô hình mẫu chuẩn của A+ đang xây dựng. Một căn hộ khép kín gồm có cả nhà vệ sinh và bếp nhỏ thì sẽ chỉ khoảng 5 triệu một tháng cho 2 bạn trẻ ở. Và cái chi phí đấy nó đã gồm cả tiền điện, tiền nước, tiền internet và cleaning một tuần 2 lần, cũng như là laundry luôn, có nghĩa là giặt quần áo luôn. Có nghĩa các bạn ở trong đấy thì các bạn ấy sẽ không phải giặt quần áo hàng tuần này, rồi phòng sẽ được dọn dẹp. Thì cái sản phẩm đấy nó khá là unique ấy. Tại vì những cái mô hình co-living thì có thể là mọi người sẽ phải share không gian sống nhiều hơn. Cái phòng của A+ thì nó không lớn, nhưng mà nó rất là compact, nó rất là gọn gàng và nó có không gian riêng. 2 bạn ở trong một cái căn hộ nhỏ như vậy, không có phải share không gian bếp hay là nhà vệ sinh với ai cả. Ruby cũng vừa mới coi hình ảnh của A+ sáng nay thì thấy là cái không gian cũng rất là ấm cúng. Nó có cái sự coziness, là cái sự gần gũi ấm cúng, nhưng mà nó cũng có cái sự tiện nghi. Mình nghĩ là ngày xưa nếu mà mình mới ra trường mà mình đi làm mà có một cái bối cảnh sống, một cái môi trường sống như vậy, chắc chắn là sẽ lựa chọn. Công nhận như anh Minh nói ban đấy là cái việc đi tìm nhà khi mà mình mới đi làm, tiền lương thì mình cũng chưa có nhiều và đi tìm nhà nó rất là vất vả. Ví dụ được ở một nơi tốt một chút thì lại phải ở rất là xa, mà ở gần trung tâm thì giá lại rất là cao. Thì luôn luôn sẽ phải có một yếu tố nào đấy mà mình phải chấp nhận hy sinh để mà có thể tìm được một nơi. Còn nếu mình muốn tìm một nơi hoàn hảo thì gần như là không có. Và có vẻ như A+ đang hướng tới một cái môi trường sống nó rất là hoàn hảo. Đương nhiên là không có gì hoàn hảo 100%, nhưng mà nó gần với sự hoàn hảo nhất có thể. Nó tối ưu, nó được optimize cho cái nhu cầu của các bạn trẻ đấy. Và bên mình thì phát triển cái mô hình này cũng theo nhiều cái hình thức kinh doanh đầu tư khác nhau. Có thể là một số địa điểm flagship là bên mình sẽ tự đầu tư và xây dựng hết, giống như là những cái mô hình mẫu chuẩn để cho thị trường có thể tham khảo.
cũng như là xây dựng được cái brand, cái gọi là cái thương hiệu cho cái chuỗi của mình. Sau đấy thì sẽ có những cái mô hình partnership, mình hợp tác với các cô chú chủ nhà hoặc là những người có bất động sản mà họ muốn đầu tư theo cái mô hình này của mình. Và dần dần thì mong muốn là sẽ xây dựng được một cái marketplace, những cái căn hộ dịch vụ cho thuê với cái mức chi phí hợp lý. Và khi đấy thì A+ sẽ vận hành như là một cái hệ sinh thái, rất là nhiều những cái asset, những cái căn hộ đấy khác nhau, và vẫn theo cái tiêu chí là phục vụ cái nhóm khách hàng trẻ mới ra trường đang muốn tập trung phát triển công việc và sự nghiệp của mình ở trong một cái cộng đồng văn minh. Và một cái element nữa cũng vô cùng quan trọng của A+ là mình muốn là sử dụng công nghệ cả online lẫn offline để có thể cho các bạn ấy những cái tài liệu học tập, nhưng mà nó rất là optional, có nghĩa là nó không phải là cái gì mà nghe như kiểu là phải đi học đâu, mà nó chỉ đơn giản là mình có thể có những cái thông tin mà các bạn trẻ quan tâm và muốn được phát triển bản thân, và nó sẽ là những cái topic của tuần, của tháng mà tất cả mọi người trong cái cộng đồng của A+ sẽ quan tâm và có thể cùng nhau trao đổi, để giống như kiểu là mình cho các bạn ấy một cái cơ hội để phát triển hết những cái tiềm năng các bạn ấy có thể có, để các bạn ấy bước tiếp sang cái trang tiếp theo của cuộc đời của mình. Thì có vẻ như là A+ không chỉ là một cái nơi co-living mà còn là một nơi mà co-developing, tức là cùng sống với nhau, cùng phát triển cùng với nhau. Đúng rồi. Và thế thì quay trở lại với mô hình kinh doanh, có vẻ như đây là mô hình kinh doanh duy nhất có ở Việt Nam. Thì tại sao anh lại lựa chọn mô hình kinh doanh mà nó chưa được kiểm chứng ạ? Thực ra thì nói là chưa được kiểm chứng thì cũng hơi oan cho mô hình đấy. Tại vì cái nhu cầu mà đi gọi là đi thuê nhà và ở thì đang phát sinh rất là nhiều ngoài kia rồi. Chẳng qua ở đây là mình làm nó ở một cái level tiếp theo, là mình có những cái dịch vụ add-on này, mình có những cái về đào tạo cho các bạn một cách optional, và nó là một cái hệ sinh thái gồm nhiều những cái mô hình kinh doanh khác nhau, và nó có sử dụng cái yếu tố công nghệ để nó đẩy cái trải nghiệm lên một cái level tiếp theo nữa. Và cái vision là mong muốn là A+ sẽ trở thành một cái hệ sinh thái nhiều căn hộ như thế, và mình cũng sẽ đi gọi vốn từ những cái quỹ đầu tư lớn ở nước ngoài để có thể xây dựng được cái mô hình này cho trở thành một cái thương hiệu lớn ở trong nước. Và sau đấy nếu mà cái mô hình nó thành công thì mình có thể mang ra những cái nước khác nữa. Tại vì theo mà như mình nghiên cứu thì cũng không có một cái mô hình nào nó thực sự giống những gì mà A+ đang muốn làm. Với tất cả những cái yếu tố khác nhau mà A+ đang làm thì chưa có. Và nếu mà làm được thì hy vọng đấy sẽ là một cái dấu ấn của Việt Nam, của startup Việt ở trên thế giới. Theo anh thì cái economic moat, có nghĩa là cái rào cản về kinh tế để những đối thủ khác, sau khi nghe buổi nói chuyện ngày hôm nay thấy rất hay, muốn copy, thì anh nghĩ là đâu là những rào cản để họ không thể đuổi kịp được so với A+? Thực ra mọi người cứ hay nói là sợ là chia sẻ nhiều quá thì mọi người sẽ copy ấy. Nhưng mà mình nghĩ là cái nhu cầu nó lớn lắm, cái thị trường nó quá lớn, và thực ra càng nhiều người làm được ấy thì càng tốt cho xã hội. Mình luôn nghĩ đến một cái cụm từ gọi là amplifying impact, thì nó là những cái tác động của business của mình lên xã hội, chứ nó không chỉ đơn giản là cái việc là mình làm một cái việc gì mà nó kiếm được tiền hay là nó tạo ra những cái giá trị ngay cho bản thân doanh nghiệp của mình đâu. Mà nếu mà có những cái người khác hay công ty khác mà họ thấy cái mô hình của mình hay và họ làm theo, hay là họ có những cái gì đấy để họ có thể cải tiến được thì mình thấy cũng tốt thôi, cũng không sao. Và như thế thì nó có lợi cho xã hội, và có thể là họ sẽ tạo ra được cái gì đấy mà có khi mình lại đi học lại thì sao. Và có khi có lợi cho cả cái ngành kinh doanh của mình, đúng không ạ? Tại vì là thị trường nó được giáo dục, mọi người dùng, người khách hàng được giáo dục thêm. Chính xác. Và theo anh Minh thì A+ với lại Beta Cinema thì nó sẽ có một cái sự cộng hưởng như thế nào về mặt kinh doanh ạ? Cũng cái tập khách hàng khá là tương đồng. Khách hàng của Beta Cinema thì có thể trẻ hơn một chút, A+ thì sẽ lớn hơn một chút, nhưng mà cái nhóm khách hàng thì cũng là các bạn trẻ, và mình cũng mong muốn là đấy sẽ là những cái nhân tố mà sẽ xây dựng xã hội và đất nước mình trong thời gian tới khi mà các bạn ấy trưởng thành hơn. Thì đó cũng là một cái tập khách hàng chung, và mình cũng hy vọng là có thể sử dụng những cái tài nguyên của Beta Cinema, những gì mà chúng tôi đang làm được. Một năm hiện giờ thì Beta Cinema vẫn đang phục vụ vài triệu lượt khách, thì từ cái nhóm khách hàng đấy thì mình có thể giới thiệu với họ cái mô hình A+, cũng như là từ cái mạng lưới của mình thì có thể tìm thêm những cái đối tác để có thể mở những cái mô hình của A+. Vậy thì kế hoạch trong vòng 12 tháng tới của A+ sẽ là như thế nào ạ?
Hiện giờ A Plus đang gọi một cái vòng vốn đầu tiên, convertible loans, khoảng từ 3 đến 5 triệu đô để có thể triển khai một số những cái việc trước mắt, như là xây dựng một cái flagship, rồi triển khai một số những cái partnership contract. Hiện giờ thì cũng đã có nhiều bên quan tâm rồi, bên mình cũng thể triển khai thêm team sale để đẩy mạnh cái việc đấy hơn, và build cái phần công nghệ, cái app để cho mình bắt đầu những cái bước đường đầu tiên cho cái app của A Plus nó trở thành một cái điểm trọng tâm để có thể đẩy mạnh cái mô hình kinh doanh của mình và cũng như là tối ưu cái trải nghiệm của tất cả khách hàng. Và quay trở lại với đại vũ trụ của Beta Group thì thực ra anh Minh có rất là nhiều những cái ý tưởng hay nữa, và một trong ý tưởng mà Ruby rất là yêu thích đó là ý tưởng về dạy cái ngành học quản trị kinh doanh ở Việt Nam. Và ý tưởng này thậm chí là anh Minh mới đặt tên cho nó một vài tiếng trước. Thực ra là cái công việc này mình đã triển khai cũng một vài năm rồi đấy, nhưng mà cái tên thì nó cứ loanh quanh, không biết là mình chọn cái tên nào cho nó hợp lý, và cuối cùng là nhờ sự hỗ trợ của Ruby cũng như là team Vietcetera thì đã chọn được cái tên cuối cùng là đặt là Crimson Business Institute. Tại sao Crimson Business Institute? Crimson nó là cái màu đi liền với cả Harvard, nó là cái nơi mà mình đã học khóa học MBA của mình 2 năm ở đó, và có thể nói là nó thay đổi con người của mình. Và cái màu đó nó là một cái màu nó rất là thân thương với mình, và mình màu đỏ thẫm, màu đỏ thẫm. Crimson thì cũng là tên của tờ báo và đội thể thao của trường nữa, thì cái chữ đó nó gắn liền với Harvard. Vậy anh có thể chia sẻ thêm về Crimson Business School được không ạ? Crimson Business Institute. Okay. CBI. Crimson Business Institute. Yeah. CBI. Học viện Kinh doanh Crimson. Yes, Học viện Kinh doanh Crimson. Thực ra thì cái này nó cũng lại phát sinh từ một cái nhu cầu thực tế của mình trong quá trình mà mình về Việt Nam kinh doanh với cái mô hình đầu tiên là Beta Cinemas. Thì có những cái bạn trẻ họ đến với mình, họ làm việc cùng với mình, thì mình thấy là những cái kiến thức và những cái thinking ấy, những cái tư duy suy nghĩ của mình, rồi những cái tài liệu của trường nữa, mình share với các bạn ấy rất là hứng thú, và các bạn ấy học được rất là nhiều từ đó. Thì sau một thời gian thì mình thấy là tại sao mình không tìm cách để mình mang những cái tinh hoa nhất của trường về Việt Nam. Thì một trong những cái rào cản lớn của cái nội dung của trường Harvard có ở Việt Nam mình chưa tiếp cận được là ngôn ngữ tiếng Anh. Không phải ai cũng đủ giỏi tiếng Anh để có thể đọc và hiểu hết được những cái tài liệu đấy. Thế thì cái tư duy của mình là mình muốn làm thế nào để mang được tất cả những cái đó, nhưng mà phải bằng tiếng Việt. Thì đã mất rất là nhiều thời gian để có thể làm việc với cả bên trường, xin cái license, ký hợp đồng và xin được quyền dịch và khai thác những cái nội dung đấy. Và chương trình học sẽ 100% bằng tiếng Việt, và cũng là 100% bằng cái phương pháp giảng dạy từ trường Harvard là case study method, phương pháp học bằng case study. Nó là một cái phương pháp được Harvard dạy trong business school trong rất là nhiều năm rồi, và họ đã coi như là perfect cái teaching model đấy. Và mình là cái người trực tiếp được học sau 2 năm thì thấy là nó thay đổi con người mình và cái cách mình suy nghĩ. Cụ thể hơn, anh có thể kể một cái câu chuyện case study mà khiến cho anh thay đổi suy nghĩ và con người của mình được không ạ? Thực ra thì một case nó không phải là một case nào đấy đâu Ruby ạ, mà nó là cái habit of leadership. Có nghĩa là vì là ngày nào mình cũng đến lớp và mình học và đọc về một cái case, thì cũng phải nói thêm với các bạn để các bạn hiểu thế nào là một cái case ấy. Một cái case về business thì nó là một cái tài liệu khoảng loanh quanh khoảng 10 đến 20 trang. Nó viết về một cái trường hợp cụ thể trong cái doanh nghiệp cụ thể xảy ra ngoài đời thực, chứ nó không fictional, nó không phải là ở bịa ra, mà nó là một cái công ty cụ thể nào đấy và đứng trước một cái vấn đề thực mà cái người CEO, người lãnh đạo của cái tổ chức đấy phải đưa ra quyết định với những cái thông tin được đưa ra ở đó. Thì ví dụ như một cái case là một cái công ty khai thác mỏ than thì xảy ra tai nạn và có một số người bị chết vì cái tai nạn đấy, thì cái quyết định của ông CEO sẽ là ngày tiếp theo sẽ làm gì, có shut down cái mỏ than đấy không, hay là tiếp tục vận hành kinh doanh và tìm cách để sửa chữa. Thì một cái quyết định như thế thôi nó cần phải cân đối rất là nhiều những cái thông tin khác nhau, tại vì có quá nhiều những cái người liên quan đến cái business đấy, và cái mỗi cái quyết định của chúng ta đưa ra trong kinh doanh nó đều gửi những cái message khác nhau đến tất cả mọi người. Thế thì lớp học sẽ phải phân tích nhiều cái yếu tố khác nhau, và dựa vào những cái thông tin được đưa ra trong case, mọi người sẽ thảo luận trong cái lớp đó, và qua cái lớp đấy thì mọi người sẽ học được cái cách tư duy, phân tích, cân đối các cái yếu tố khác nhau trong doanh nghiệp và cái cách để đưa ra quyết định.
Thế thì cái habit of leadership có nghĩa là cái thói quen lãnh đạo nó sẽ được hình thành dần qua những cái buổi học như vậy. Chúng ta hiểu là chúng ta khi mà làm kinh doanh á, hay là vận hành trong một tổ chức kinh doanh á, thì chúng ta luôn phải đưa ra quyết định. Và những cái quyết định đấy nó luôn có impact của nó đều có những cái tác động của nó. Và không bao giờ chúng ta đủ thông tin ấy, chúng ta sẽ không bao giờ đủ hết tất cả những cái thông tin để đưa ra quyết định. Và thường là sẽ phải đưa ra quyết định trước khi chúng ta có toàn bộ thông tin. Thế thì cái thói quen đấy nó được hình thành dần, và nó thay đổi cái cách mình nghĩ mình làm, và nó thay đổi cái cách mình dám ước mơ về những cái việc mà mình có thể làm. Vậy thì nếu mà Ruby là một sinh viên hay là một học viên của chương trình của anh Minh thì cái khóa học nó sẽ diễn ra như thế nào ạ? Khóa học mình đang format là sẽ xảy ra trong 6 tháng, và nó là chương trình part time, có nghĩa là một tuần các bạn sẽ học từ 2 đến 3 buổi thôi. Nhưng mà cũng phải dành thời gian để đọc thêm tài liệu ở nhà và nghiên cứu trước. Thì đến lớp thì sẽ có các cái case study. Một chương trình của mình là 6 tháng thì gồm có 60 buổi học. Mỗi buổi học sẽ khoảng hơn 2 tiếng. Và các bạn sẽ học đúng với phương pháp case study. Mọi người sẽ cùng nhau đọc các cái tài liệu về một cái doanh nghiệp nào đấy mà mình lựa chọn ra, và debate để đưa ra câu trả lời xem là chúng ta nên làm gì trong cái tình huống đó. Và qua cái lớp học đấy thì mình sẽ lồng ghép vào những cái concept, những cái khái niệm liên quan đến những cái môn học mà mình muốn dạy cho các bạn trẻ. Với chương trình học như vậy thì ai là người học viên phù hợp nhất ạ? Độ tuổi khoảng như thế nào, công việc khoảng như thế nào thì sẽ phù hợp để học chương trình này? Mình nghĩ là những bạn trẻ khoảng trong tuổi từ khoảng 25 đến hơn 30 một chút sẽ là những cái đối tượng phù hợp. Những bạn đã ra trường và đi làm được một vài năm, có một chút kinh nghiệm trong công việc, nhưng mà các bạn đang cần phải bước tiếp lên cái giai đoạn tiếp theo trong công việc của mình, trở thành những người lãnh đạo. Lãnh đạo không chỉ công việc của mình mà còn là lãnh đạo dẫn dắt những người khác trong tổ chức nữa, thì sẽ là những người phù hợp nhất để học chương trình này. Và tầm nhìn của anh đối với Crimson Business Institute là gì ạ? Hiện giờ thì bên Harvard cũng rất là kỳ vọng vào chương trình này của mình, và họ cũng muốn có một cái partnership, một cái mối quan hệ lâu dài để có thể triển khai những cái nội dung giảng dạy của trường về Việt Nam. Và cái tầm nhìn xa là hy vọng là có thể trở thành một cái đối tác quan trọng của Harvard tại Việt Nam cũng như châu Á trong tương lai xa, và cũng có thể giúp trường để phát triển một số những cái case study liên quan đến các doanh nghiệp Việt Nam để cho thế giới hiểu rõ hơn về cái môi trường kinh doanh ở Việt Nam hiện giờ cũng đang trở nên càng ngày càng quan trọng. Mọi người càng ngày càng quan tâm nhiều hơn là Việt Nam chúng ta làm những gì, có những cái mô hình gì hay, cách chúng ta vận hành tổ chức ra sao, những cái rào cản văn hóa bản địa có gì khác không. Thì tất cả những cái việc đấy hy vọng là trong tương lai thì Crimson có thể trở thành một đối tác của Harvard để cùng với cả bên trường phát triển, để không chỉ Việt Nam mà những cái nước khác có thể học và nghiên cứu thêm về môi trường kinh doanh ở Việt Nam. Thế còn ngoài ra thì trong cái công việc mà cụ thể là triển khai những cái lớp học ấy, thì mình hy vọng là có thể scale up những cái khóa học như vậy để chúng ta có những cái thế hệ trẻ của Việt Nam có những cái kiến thức vững vàng về kinh doanh, quản trị, và cũng như là có những cái habit of leadership để có thể quản trị công việc của mình và của mọi người tốt hơn. Thế còn tương lai xa hơn nữa thì nếu mà cái mô hình kinh doanh này ở Việt Nam mà nó phát triển tốt thì mình có thể nghĩ đến chuyện là mang nó sang những cái nước lân cận. Vậy là chúng ta nói tới câu chuyện kinh doanh của Beta từ A+, rồi có Beta Cinema, rồi có Crimson Business Institute, mình có ABC. Không biết là anh Minh có kế hoạch làm từ ABC cho đến Z không ạ? Bao giờ làm đến Z thì mình sẽ nghỉ hưu. Ok. Thì khi mà anh Minh là một serial entrepreneur, là một người kinh doanh, khởi nghiệp kinh doanh trong nhiều lĩnh vực khác nhau, thì và bên cạnh đấy anh còn hoạt động nghệ thuật nữa. Làm thế nào anh có thể có nhiều không gian như vậy để mà có thể điều hành kinh doanh và sáng tạo? Mình phải empower team của mình. Tại vì rõ ràng là tất cả chúng ta không ai có nhiều hơn 24 tiếng một ngày cả. Em định hỏi là nếu anh có 48 tiếng hay không? Thì nếu mà chúng ta chỉ có chừng đó thời gian và chúng ta muốn làm nhiều việc á, thì bắt buộc mình phải xây dựng đội ngũ, và mình phải đào tạo để cho mọi người có được cái kỹ năng cũng như là có cái khoảng để có thể đưa ra những quyết định quản trị. Thực ra cái quyết định mở cái trường Crimson Business Institute cũng là một trong những cái việc mà mình muốn đào tạo nguồn lực không chỉ cho cộng đồng kinh doanh mà thậm chí là cho chính Beta nữa trong tương lai.
Vậy thì empowering tức là tạo ra cái sự phát triển cho mọi người trong đội ngũ của mình chính là cái chìa khóa để anh có thể có một cái sự độc lập, cho đội ngũ của mình độc lập làm việc, và mình có không gian để mình phát triển những cái lĩnh vực kinh doanh mới hoặc là phát triển thêm nghệ thuật nữa, đúng không ạ? Khi mà em rất là tò mò, bởi vì là anh Minh vừa làm nghệ thuật vừa làm kinh doanh, và thường thì hai cái mảng đấy, một người đấy có điểm mạnh, còn hai mảng rất là hiếm. Thì khi mà anh làm nghệ thuật thì anh thấy những điều gì mà nó là những cái nguyên tố để anh có thể đưa vào trong kinh doanh và giúp cho anh kinh doanh hiệu quả hơn, và ngược lại? Thực ra thì mọi người cũng cứ hay phân định rõ là công việc này là công việc nghệ thuật hay là công việc này là công việc kinh doanh ấy. Đối với mình thì thực ra cuối cùng nó cũng chỉ là những cái project, những cái dự án, và nó là cái cách để mình có thể tạo ra những cái impact với xã hội thôi. Và mình thì mình là một cái người sống bởi cái từ gọi là optimization. Lúc nào bạn bè tối ưu hóa rất hay trêu mình, tại vì mình nào nói chuyện gì mình cũng bảo là cái này đã optimize chưa. Optimization đối với mình có nghĩa là đơn giản là mình chỉ có chừng đó thời gian, năng lượng, công sức và một cuộc sống thôi. Thế thì cái cách để mà mình optimize cuộc sống của mình là làm thế nào để mình có thể làm được những cái việc mà mình đam mê, mình quan tâm, và mình tạo ra những cái impact mà nó tối ưu nhất. Thì có thể tại những thời điểm nhất định thì một cái dự án về một bài hát về năm ơi nó tạo ra được cái impact mà mình cần. Những thời điểm khác thì nó sẽ là mô hình như là trường Crimson Business Institute, hoặc là cái lúc mà mình mới về Việt Nam khi mà từ Mỹ về năm 2014 và chưa biết phải làm gì, thì cái mô hình rạp chiếu phim lúc đấy nó là cái điểm tối ưu để mình có thể bước vào thị trường kinh doanh ở Việt Nam và nhanh chóng thâm nhập cũng như là hiểu hơn về những gì chúng mình có thể làm. Thì cái mà mình nghĩ những cái skill set khác nhau của từng cái project nó dần dần nó cứ được đắp dày lên để mình có thể từ cái việc này mình sinh ra cái việc khác. Những cái việc mà liên quan nhiều về nghệ thuật thì mình sẽ có cái đầu óc nó sáng tạo, cởi mở, và nó cho mình những cái khoảng không để mình bay bổng hơn với những cái mô hình kinh doanh của mình. Thế nhưng mà khi mà triển khai những mô hình mà nó thuần về kinh doanh thì mình lại học được cái tính là mình cần phải có kỷ luật trong những cái bước execution. Thì làm nghệ thuật đôi khi cũng lại cần cái đó. Thì khi mà mình làm nhiều cái mảng và những cái công việc nó khác nhau á, thì nó sẽ cho mình một cái góc nhìn nó rộng và nó tổng quan, để mình có cái góc nhìn nó đa chiều và nó khác biệt so với những người mà có thể là họ chỉ theo một ngành. Thì cái sự tối ưu hóa của mình nó nằm ở đó. Và so far để thấy là cái cuộc sống của mình nó thú vị, nó nhiều màu sắc, và nó cho mình những cái ý tưởng hay là những cái trải nghiệm nó rất là thú vị. Thì đấy là cái optimization của mình. Thế thì thêm một câu hỏi nữa cho anh Minh về mảng này, đó là anh định nghĩa sáng tạo là gì và đổi mới là gì? Về hai cái khái niệm đấy nó có cái sự giống và khác nhau ở chỗ nào, và nó tương hỗ cho nhau ở chỗ nào ạ? Ui, hỏi câu hỏi conceptual thế. Sáng tạo và đổi mới hả? Anh thấy nó cũng na ná nhau. Đấy, em cũng nghĩ nó na ná, đấy nên em mới tò mò hỏi anh. Cái này anh nghĩ là đổi mới thì chỉ đơn giản là sáng tạo thì nghe nó có cái hàm ý nó positive hơn một chút. Nó có lẽ là nó phải là những cái thứ mà không chỉ là đổi mới mà nó cần phải tạo ra những cái giá trị mới và tích cực. Thì đối với anh thì cái sự khác biệt nó nằm ở đấy thôi. Khi mà anh hoạt động kinh doanh thì chắc chắn cũng sẽ có những cái bài học mà mình đến từ thất bại, đúng không? Anh có thể kể một câu chuyện ngắn về một cái thất bại mình đã gặp phải và bài học mình rút ra được từ đó là gì được không ạ? Ôi nhiều lắm em. Bài học mà anh nhớ nhất. Ôi rất nhiều bài học. Nói chung là mình càng làm nhiều ấy thì mình càng sai nhiều. Thế nhưng mà nó chỉ đơn giản là câu chuyện là mình quản lý cái rủi ro ấy, để mà mỗi cái sai của mình nó ở trong cái tầm mình có thể ok được, để mình qua cái đấy mình đứng dậy mình đi tiếp được. Mình gọi là rủi ro có thể tính toán được, đúng không ạ? Rủi ro trong tầm kiểm soát. Trong tầm kiểm soát. Có nghĩa là kể cả mà mình làm cái đấy mà nó có fail, lòi ra fail gọi là hoàn toàn đi thì cũng ok, cũng không sao, để mình vẫn đủ sức để mình tiếp tục làm những cái việc khác. Thì trên cái quá trình mà mình phát triển Beta Group của mình thì cũng có rất nhiều những cái bài học sai như vậy. Ví dụ bên mình đã từng đầu tư vào lĩnh vực nhà hàng và cũng fail. Thì nó chỉ đơn giản là vì cái mô hình kinh doanh của những cái nhà hàng mình đầu tư tại thời điểm đấy thì nó cũng không sai lắm, nhưng mà các cái bước execution của mình nó chưa đủ kỹ lưỡng và team của mình nó chưa đủ mạnh để triển khai những cái mô hình đấy một cách đủ mạnh để có thể chiến thắng được trên cái thương trường rất là khốc liệt. Thì nó và cũng đồng thời là mình cũng không quá đam mê với cái ngành đấy. Bây giờ nhìn lại thì có thể thấy như vậy, có nghĩa là một cái mô hình kinh doanh về nhà hàng thì
đến bây giờ mình nghĩ tại sao mình lại không đam mê về nó ấy. Nó chính là cái khái niệm mà mình có nhắc lúc nãy, nó là amplifying impact. Thì trong những cái công việc mà mình làm hiện giờ thì mình rất là đam mê, tại vì là mình có thể cảm nhận được cái đó. Thì muốn chắc cho mình chia sẻ thêm một chút về cái khái niệm amplifying impact. Nó là cái tác động mà có tính cộng hưởng ấy. Mỗi khi mà mình làm một cái công việc gì, ví dụ như là kinh doanh hay là một cái dự án gì đấy, thì nó đều có những cái impact, đúng không? Nó đều có những cái tác động đến xã hội này, đến những người xung quanh này, đến team của mình này, và cái giá trị mà cái dự án đấy tạo ra. Thì mô hình kinh doanh nào mà nó gọi là nó không sai trái ấy, thì nó đều có cái impact và nó đều có cái positive impact nếu mà nó không sai trái. Thế nhưng mà với những cái ngành mà mình chọn, ví dụ như là chuỗi rạp chiếu phim, về ngành media này, hay là về đào tạo về quản trị này, là Crimson này, và cái mô hình A+, thì đối với mình nó có một cái giá trị nữa, nó gọi là amplifying impact, có nghĩa là những giá trị cộng hưởng. Thì khách hàng họ đến với mình á, họ không chỉ nhận được những cái dịch vụ, những cái sản phẩm của mình, mà sau đấy nữa họ sẽ trở thành những con người khác, và họ sẽ có những cái giá trị họ đóng góp được cho xã hội ấy. Ví dụ những cái cư dân của A+, mình tin là khi mà các bạn ấy có một cái môi trường sinh hoạt ăn ở lành mạnh, những cái người cùng chí hướng với các bạn, và những cái cơ hội được gọi là trải nghiệm những cái tài liệu giáo dục mà bên mình sẽ cung cấp cho họ, thì cái mối quan hệ đấy nó không chỉ đơn giản là họ trả một cái khoản tiền để họ ở A+ và thế là xong. Cái impact nó không chỉ nằm ở đấy, mà nó còn nằm ở cái việc là họ sẽ trở thành những con người ưu tú hơn, và họ sẽ đi ra xã hội và họ sẽ xây dựng xã hội tốt hơn. Thì đấy là một ví dụ. Hoặc là với Crimson cũng tương tự như vậy thôi. Nó không chỉ là một câu chuyện về chuyện là họ trả tiền cho mình dạy cho họ học, thế là xong. Sau đấy nữa họ sẽ trở thành những người doanh nhân tốt hơn, họ sẽ là những người lãnh đạo tốt hơn, có tâm hơn, có kỹ năng với công việc của họ hơn, và từ đấy thì sẽ xây dựng được cái xã hội Việt Nam tốt hơn. Đấy là những cái giá trị cộng hưởng mà mình cảm nhận được. Và chính những cái giá trị cộng hưởng đấy nó cũng sẽ giúp mình trong rất nhiều cái việc khác nhau. Ví dụ như là gần đây thì với những cái mô hình kinh doanh như A+ hay là Crimson á, mình tuyển được rất nhiều người giỏi và thực sự đam mê với công việc ấy. Thì tại vì họ cũng cảm nhận được cái đó. Thì đấy cũng là những cái giá trị mà mình nghĩ là cứ dần dần nó thành một cái giá trị cộng hưởng, nó dần dần nó cứ lan rộng ra, và nó giúp cho mình có cái sự đam mê với cái ngành mình theo. Amplifying Impact, đó chính là cái câu chuyện xuyên suốt tất cả những cái mảng hoạt động kinh doanh của anh Minh Beta. Và theo Ruby thì nếu như những doanh nhân ở Việt Nam khi mà chúng ta làm kinh doanh và chúng ta nghĩ tới cái điều mình đang làm, nó có amplify được những impact của mình hay không cho đội ngũ của mình, cho xã hội, thì đó cũng là một cái leadership habit, tức là một cái thói quen lãnh đạo rất là tuyệt vời. Và cảm ơn anh Minh đã dành thời gian chia sẻ câu chuyện kinh doanh của anh, câu chuyện về đổi mới sáng tạo của anh, và những câu chuyện rất là thú vị với khán giả của Vietcetera và với chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay. Chúc anh Minh và Beta Cinema và A+ và Crimson Business Institute sẽ luôn thành công và tạo ra nhiều impact, nhiều cái sự ảnh hưởng tốt đẹp cho xã hội. Câu hỏi cuối cùng nè. Nếu như mà các bạn trẻ quan tâm muốn học tại Crimson Business Institute thì các bạn sẽ tìm hiểu thêm thông tin tại đâu ạ? Các bạn có thể Google rất là nhanh Crimson Business Institute và sẽ ra một cái trang landing page của Beta đã tạo ra, và các bạn có thể đăng ký thông tin ở đó. Tuyệt vời ạ. Cảm ơn anh Minh đã dành thời gian cho Ruby ngày hôm nay. Cảm ơn em rất nhiều. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.